Chị hát với Sơn bên cờ dịch lụa nghe. Trích đoạn cải lương bên cầu dệt lụa. Mời nữ song ca cùng với tiếng hát Sơn Anthony. Công tử, tiểu thơ, trong tình huống này mà tiểu thơ còn gọi tôi là công tử, sao tôi nghe nó chua chát quá. Công tử còn giận. Tôi đâu dám giận, mà làm sao tôi giận được trước tâm chân tình cao cảm. Mà tiểu thơ lại tặng cho một kẻ đã xa. Đã trải thân lưu lạc giữa phong trần, trong cuộc đời da cha bạc đen, vinh nhục đã quá nhiều. Tôi vẫn còn tiểu là một khách chi âm, cư xử với tâm chân tình, soi dịu niềm đắng cay. Là kẻ chẳng tài nên tôi đành ôm hận. Xin cứ nắng lời mi mai, em vui mặt đợi chờ. Nhưng tiểu thơ ơi, tôi vẫn còn nắng nở, ân nghĩa tiểu thơ đáp tạ mấy cho vừa. Tôi muốn nói mà sao cứ nghẹn lời, biết bao giờ mới trả xong. Em đâu dám sanh học đòi dưới cha nghĩa phụ ngày xưa, đã cắt tóc ban lấy tiền tiến chồng ứng thi lai kinh. Đây đây vui hành trang giác tâm tình, và số bạc môn đã chắc chiếu trong những ngày nắng ta. Em xin trân trọng trao tay anh cần đưa tiếng kẻ đắng trình. Quỳnh Nga, Quỳnh Nga ơi, ta ngán ngào vì tình nàng ta thiết quá. Biết nói gì đấy khi mình chẳng chẳng đôi tay. Còn đây là chiếc áo lụa kết bằng tơ tâm sự, mà đêm từng đêm em đã cố công mãi
dệt năm thầm. Đôi bóng đèn khuya mà nghe thương nhớ ngắm tâm hồn. Đêm từng ngày tháng lụng dặn trong yêu quần thầm quyến cầu cho ai lập được chung công danh. Chảnh hình dung bóng ai chậm chờ bên anh nở cô ro đốt lá vào đổ sáng để hồn miệng đọc sắc gian gian tai lia đập mùi em đến giờ cho rồi chiếc áo hầu cho kim đuổi lai kinh. Rừng rực lớn yêu đương ta nguyện cùng ai đó thề giảng chờ chung tình. Hay quá em ơi. Nàng đã sưởi ấm lòng ta chờ nuông dâm trường đình, tay ôm áo vào trong ngực mộng mặt mà hơi ấm đã len vào kẻ tóc chân bán này chị giao lưu với Quyền Lê giữ mãi bên mình manh áo lùa ta nhớ hoài thở lũ lạc ở nơi đây bước thăng trầm trời đất cũng la lai trong nỗi đắng cay có nhiều chuyện ngọt hương nồng. Cảm ơn cả nhà đã cổ vũ cho hai anh em. Xin chàng đừng nặng năng quá thời vì ngộ đôi lưới cha già. Quỳnh Nga ơi, sự bất nghĩa của cha em chỉ như ngọn đồi hàng mòn, còn tình của em thì đảo dời dởi như ngọn núi Thái Sơn. Cay đắng ngày nào sẽ không còn nữa trước tấm chân tình cao cả của Quỳnh Nga. Chiều cơ hàng để giữ vẹn sắc son, em xứng đáng chạy danh liệt phù. Đời vô cơ cực nhưng quá nhiều hạnh phúc, ta biết phải nói sao cho trọn vẹn ý chân tình. Buổi tiễn đưa sao quá nhiều bích rinh, xúc động nào làm cho lễ rưng rưng. Đến ngày nhắm lời đã trao, ta nguyện giữ vẹn thề. Chân thành cảm ơn cả nhà đã cổ vũ cho hai anh em. Cảm ơn cô ca sĩ xinh đẹp.